Qua hoạt động này, các bé không chỉ được vui chơi mà còn học được nhiều điều bổ ích, hiểu hơn về các nghề nghiệp trong cuộc sống xung quanh, phát triển kỹ năng khéo léo, tư duy sáng tạo và khả năng quan sát, nuôi dưỡng ước mơ, sự tự tin và niềm yêu lao động. Nếu thấy video hay và bổ ích, nhớ đăng ký, like và share để nhà trường có động lực làm video tiếp nhé. Cảm ơn mọi người.